Xin chào các bạn, ngày hôm nay mình lướt mạng xã hội và vô tình đọc được một vụ việc về 4 đứa trẻ ở Trung Quốc bạo hành dã man một đàn chó hoang. Ban đầu thì mình chỉ định đọc để cho biết thế thôi, nhưng mà càng tìm hiểu mình càng thấy tức quá. Có hai mục đích cho cái video này, một để chia sẻ với các bạn về cái thông tin đó, và hai là cũng là mục đích chính là để lên tiếng về hành động tàn ác này của một nhóm mà nhiều người gọi là trẻ con thì có biết gì đâu. Đấy, intro chỉ có thế thôi. Mình không đủ bình tĩnh để mình có thể tạo ra một cái intro nó văn vở hơn. Vào nội dung luôn nhé. Cụ thể, vào cuối tháng 6 năm 2026, trên mạng lan truyền một video về nhóm 4 đứa trẻ Trung Quốc đang tra tấn dã man một đàn chó gồm một chó mẹ và 3 chó con. Các hành động của nhóm này rất kinh dị, quá kinh dị so với một đứa trẻ và quá kinh dị so với bất cứ người nào. Đầu tiên, chúng dùng dây thép siết vào cổ chó mẹ rồi kéo lê trên nền xi măng, cái loại nền nham nhám mà ở quê nếu mà các bạn có nhỡ đá bóng trên đấy mà trượt chân ngã thì chỉ có chày ra chóc vẩy đấy. Con chó bị kéo lê trên đấy. Tiếp đó, chúng lấy những cây gậy lớn liên tục đánh đập vào chó mẹ. Chó mẹ dù đau đớn như thế nhưng vẫn cố lấy thân che chở cho đàn con của mình rồi tháo chạy trong một con hẻm nhỏ. Nhóm này tiếp tục chưa tha, đuổi theo, lôi chú chó mẹ ra ngoài và tiếp tục đánh đập tiếp. Song song với việc hành hung chú chó mẹ, nhóm này cũng dùng chân dẫm đạp, dùng gậy gỗ đập liên tiếp vào thân, vào đầu của mấy chú chó con chưa đầy tháng tuổi. Khi thấy chó con bất tỉnh rồi, chúng mới dùng gậy nghiến vào thái dương chú chó để xem nó đã chết thật chưa. Và khi xác định được chú chó con đã chết rồi thì chúng quay lại săn tiếp chó mẹ. Đỉnh điểm của video là khi nhóm trẻ con này lấy xăng đổ lên người chú chó mẹ rồi châm lửa, khiến chú chó kêu lên thảm thiết, và đến tận giây phút cuối cùng, chó mẹ với cơ thể đã cháy đen vẫn cố chạy lại chỗ đàn con đã chết, liếm láp vết thương cho con mình trước khi trút hơi thở cuối cùng. Và trong lúc này thì nhóm hung thủ vẫn liên tục hò hét thích thú, nói rằng thơm quá, chó nướng thơm phức. Đây là một đoạn video kinh khủng và ám ảnh. Với những bạn nào mà chưa xem thì mình khuyên thật lòng các bạn đừng tìm kiếm. Còn với những bạn nào mà lỡ xem rồi thì xin chia buồn với những gì các bạn đã thấy. Thực sự thì sau khi xem xong mình ngay lập tức tự hỏi là liệu con người nào có thể làm cái hành động dã man tàn bạo này. Các bạn phải hiểu là cái hành động tra tấn này nó khác rất nhiều so với việc giết thịt một con vật nào đó để cung cấp thực phẩm. Nếu như là để nhằm mục đích cung cấp thực phẩm thì người ta sẽ chọn cách kết liễu nhanh, ít đau đớn nhất cho con vật. Các bạn thử hỏi bất cứ chủ lò mổ nào xem có ai muốn giày vò con vật một cách dã man và hứng thú với điều đấy không? Mình cá là không. Còn cái hành động tra tấn này nó hoàn toàn là để thỏa mãn thú tính của hung thủ khi nhìn một sinh vật yếu thế hơn mình bị hành hạ. Và sau khi tìm hiểu thì đây là danh tính của nhóm trẻ đó. Những kẻ thực hiện hành vi này là một nhóm 4 nam thiếu niên khoảng 12 tuổi trú tại thôn nhỏ thuộc tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Theo các thông tin mình thu thập được thì đây là một nhóm thuộc diện trẻ em lưu thủ. Đây là một cụm từ rất đặc trưng chỉ những đứa trẻ ở vùng nông thôn có cha mẹ rời quê hương để đi làm ăn xa, bỏ con lại để ông bà, họ hàng, xóm giềng chăm sóc. Và hậu quả là những trẻ em thuộc diện này thường thiếu tình thương gia đình, thiếu kỹ năng xã hội hiện đại và đôi khi là thiếu giáo dục. Về phần chú chó thì đây thực ra là một chú chó hoang mang tên là Wang Wang, Hán Việt là Vượng Vượng, vượng trong cái từ thịnh vượng ấy. Chú chó này lớn lên nhờ cơm canh của người dân quanh vùng nên rất hiền lành, rất dạn người, chưa bao giờ tấn công một ai. Đến giữa tháng 6 năm 2026 thì Vượng Vượng sinh 3 chú chó con rất dễ thương. Được biết, trước đó Vượng Vượng đã từng bị nhóm trẻ này đánh đập rồi nhưng mà vẫn quanh quẩn ở đó, chưa hề chống cự lại một lần nào. Cho đến khi mà có con, bản năng làm mẹ đã khiến chú chó tha con đi trốn. Thế nhưng mà xui xẻo thế nào vẫn bị bọn trẻ tìm bằng được và lôi ra hành hạ cho tới chết. Và có lẽ là cái hành vi dã man của nhóm trẻ con này sẽ không lộ ra nếu như không phải vì một đứa trong nhóm đã quay lại toàn bộ và đăng cảnh tra tấn này lên một nhóm chat trong khu vực nhằm khoe chiến tích. Không hiểu có gì để mà khoe, thật kinh khủng. Đoạn video sau đó được phát tán ra ngoài và lan truyền chóng mặt trên các nền tảng mạng xã hội Trung Quốc cũng như là quốc tế. Ngay lập tức, hàng chục nghìn bài đăng về việc đã thu về lượng tương tác khổng lồ, hàng triệu cư dân mạng tỏ ra cực kỳ phẫn nộ trước hành vi phi nhân tính của nhóm thiếu niên này, cũng như bày tỏ sự thương xót với Vượng Vượng cùng đàn con. Nhiều người còn tiến hành truy lùng danh tính và công khai toàn bộ hình ảnh liên quan đến tên tuổi, trường học, thông tin gia đình của nhóm này, mặt của từng thành viên trong nhóm. Hàng nghìn bức thư gửi đến cơ quan chức năng yêu cầu điều tra về vụ việc. Thậm chí du lịch trong vùng cũng bị ảnh hưởng do làn sóng tẩy chay đến từ cộng đồng. Điều đáng nói là dù bị lên án mạnh mẽ nhưng dường như cả chính quyền địa phương cũng như người trong khu vực không thực sự có hành động gì đáng kể. Với chính quyền địa phương, họ lập luận rằng những đứa trẻ này vẫn chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự hay là hành chính thông thường, cũng như cái luật liên quan đến bảo vệ động vật, chống bạo hành động vật còn đang rất sơ sài tại Trung Quốc, nên nhóm này sẽ không phải chịu bất cứ một hình phạt nào mà chỉ được đưa đến trường để hỗ trợ đặc biệt nhằm giáo dục lại nhận thức thôi. Điều này hoàn toàn dễ hiểu bởi vì là thực ra cơ quan chức năng phải thực thi theo pháp luật chứ không phải theo cảm tính. Thế nhưng cái mình không hiểu là người dân thôn đó lại tỏ ra bênh vực những đứa trẻ này và hành động của chúng. Cụ thể, các bậc phụ huynh của nhóm hoàn toàn im lặng trước dư luận, không hề có một lời xin lỗi công khai nào được đưa ra.
Và đáng phẫn nộ nhất là nội dung các tin nhắn rò rỉ từ nhóm chat của người dân trong thôn cho thấy họ đang kêu gọi bao che cho hành động của các thiếu niên này. Nói mấy câu như kiểu là chó chết rồi thì có sống lại được đâu, hay là chuyện nhỏ thì bỏ qua đi, kiểu kiểu như thế. Và có những thông tin cho rằng một số đối tượng trong thôn còn thách thức cộng đồng mạng bằng việc nhốt một chú mèo lớn và 2 chú mèo con vào chiếc lồng sắt, dội xăng và thiêu chúng trong lồng. Đoạn video được đăng tải kèm dòng chữ người yết dương đoàn kết, đây là kết cục của mấy con mèo lần trước, đáng đời vì đã chửi chúng tôi. Chưa dừng lại ở đó, vụ việc này còn có dấu hiệu bị cố tình ém lại bởi các nền tảng mạng xã hội Trung Quốc. Tức là những cái bài đăng video nó quá là kinh dị, quá là man dợ thì thôi bỏ qua nhé. Nhưng mà rất nhiều bài đăng chỉ là kêu gọi công bằng cho những chú chó hay là kêu gọi không bảo động vật cũng bị ém đi chỉ cần nó liên quan đến chú chó vượng vượng này. Điều đặt ra câu hỏi là liệu chính phủ Trung Quốc có đang cố tình bao che cho hành động tàn ác đồng thời kiểm soát lèo lái dư luận hay không? Đến lúc này, người dân trong thôn thì đồng lõa, cha mẹ mấy đứa đó thì không hề lên tiếng xin lỗi, mấy đứa đó không hề tỏ ra hối lỗi, mạng xã hội thì bị dìm. Cực chẳng đã, vụ việc này mới được cộng đồng mạng Trung Quốc dịch lại và đăng tải bằng nhiều thứ tiếng để kêu gọi sự hỗ trợ quốc tế. Cũng như họ cũng có nhiều hành động thiết thực để phản đối cái sự bao che từ chính quyền, chứ không chỉ dừng lại trên mạng nhé. Cụ thể, một thương hiệu mỹ phẩm nội địa Trung mang tên Nhĩ Mộc Đào đã tài trợ các biển quảng cáo lớn tại trung tâm thương mại cao cấp ở Thâm Quyến để kêu gọi chống bạo hành động vật. Các tổ chức bảo vệ động vật tại Hồng Kông cũng gây quỹ thành công để trình chiếu một hình ảnh tưởng niệm khổng lồ dành riêng cho gia đình chú chó vượng vượng. Cùng lúc này, các tổ chức quốc tế cũng khởi động những chiến dịch thu thập chữ ký nhằm yêu cầu cơ quan chức năng Trung Quốc can thiệp pháp lý, can thiệp tâm lý chuyên sâu với hung thủ và cải tạo thực chất thay vì cố tình che đậy thông tin. Điều này cũng gây áp lực để đẩy nhanh tiến trình thông qua luật chống bạo hành động vật tại Trung Quốc. Song song với đó, các chuyên gia tâm lý cũng vào cuộc và chỉ ra hành động tàn bạo của nhóm thiếu niên này là điển hình của chứng rối loạn hành vi, tiền đề trực tiếp dẫn đến rối loạn nhân cách, chống đối xã hội. Những đối tượng này hoàn toàn không có khả năng thấu cảm, không có năng lực nhận thức hoặc chia sẻ nỗi đau với các sinh linh khác. Đây là một sự tàn ác mang tính chất chủ động, chứ không phải là sự tò mò vô hại của trẻ nhỏ. Thế nhưng điều đáng buồn là mặc dù có rất nhiều ý kiến, rất nhiều lời đề nghị được đưa ra về vụ này từ khắp nơi trên thế giới, nhưng tính đến thời điểm hiện tại mình làm video này, phản ứng của chính quyền Trung Quốc vẫn không thực sự rõ ràng. Không biết là trong thời gian sắp tới thì có gì thay đổi hay không, nhưng mình hy vọng ít nhất nhóm này phải được can thiệp tâm lý để tránh trở thành hiểm họa xã hội. Còn về Vượng Vượng và đàn con thì hy vọng mấy đứa sẽ hạnh phúc hơn ở một thế giới khác. Tóm lại là càng tìm hiểu về vụ này mình càng thấy tức anh ách ấy, tức là không chỉ bởi vì mấy đứa nó ác, mấy đứa ác thì rõ ràng rồi, nhưng mà cả cái thôn đấy bao che cho hành động đấy, thậm chí còn đáp trả lại cộng đồng mạng bằng những hành động nó còn dã man hơn nữa. Tức là những hành động tàn ác này nó mang tính hệ thống rồi. Thế nhưng chính quyền Trung Quốc gần như chẳng làm gì cả, thậm chí còn cố tình ém lại mọi chuyện. Mình có đọc được thông tin là bọn chúng còn không bị đưa đi cải tạo thực tế, mà đấy chỉ là cái câu nói để xoa dịu dư luận thôi, không biết thực hư thế nào nhưng mà không thể chịu nổi, thực sự là không thể chịu nổi các bạn ạ. Và mình nghĩ là chính quyền Trung Quốc cần phải làm gì đó, đấy là mình nghĩ thế. Và mình hy vọng là qua cái video này mình đã góp một phần tiếng nói, dù mình chẳng biết là có quan trọng hay không, đến với chính quyền khi mà tất cả mọi người đều đang nói gào thét lên thế rồi mà họ vẫn không nghe, thì không biết là mình làm video này có liên quan gì không. Thế nhưng mà dù gì làm được gì thì làm, với lại là mình cũng muốn chia sẻ cảm xúc của mình với các bạn trong video này. Đấy, nói chung là thế thôi. Hy vọng là qua video thì các bạn cũng có thêm được những cái thông tin, và các bạn nghĩ rằng chuyện gì nên xảy ra bây giờ, hình phạt xác đáng dành cho mấy đứa này là gì thì hãy comment phía dưới nhé. Còn giờ thì tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại video sau. Mình dưới cờ. Bye bye.